mến chào quý vị và các bạn quý vị và các bạn thân mến hôm nay chúng ta tìm hiểu về thành ngữ hồng nhan bạc mệnh để giải thích thành ngữ hồng nhan bạc mệnh chúng ta cùng tìm hiểu ý nghĩa của các từ cấu thành nên nó nhan là dung mạo hồng nhan chỉ dung mạo mỹ miều bạc chỉ bạc bẽo không may mắn mệnh chỉ số mệnh hay số phận như vậy hồng nhan bạc mệnh chỉ những người phụ nữ xinh đẹp nhưng số phận kém may mắn bạc bẽo hẩm hiu bất hạnh chúng ta có thể đặt câu với thành ngữ hồng nhan bạc mệnh như sau cô ấy kết hôn ba lần nhưng lần nào cũng đều mất chồng. Đúng là hồng nhan bạc mệnh. Tây Thi, Điêu Thuyền, Vương Chiếu Quân và Dương Ngọc Hoàn tuy không sinh cùng thời nhưng lại có một đặc điểm chung đó là hồng nhan bạc mệnh. Thành nhữ hồng nhan bạc mệnh đồng nghĩa với câu hồng nhan bạc phận hoặc có câu gần nghĩa hồng nhan đa truân hồng nhan là gương mặt có đôi má hồng đa truân là nhiều nỗi san truân chỉ người phụ nữ xinh đẹp thường rủi ro bất hạnh quý vị và các bạn thân mến nhắc đến hồng nhan bạc mệnh có lẽ chúng ta nghĩ ngay đến một nhân vật nổi tiếng trong văn học việt nam đó là nàng thúy kiều thúy kiều có vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành khiến cho hoa ghen thua thắm liễu hờn kém xanh thế nhưng số phận của nàng lại vô cùng bất hạnh phải bán mình chuộc cha bị bắt làm gái lầu xanh và cuối cùng đành gieo mình xuống sông tìm đường tự vẫn có lẽ từ cuộc đời của thúy kiều mà dân gian mới có câu thành ngữ hồng nhan bạc mệnh đối với tứ đại mỹ nhân trung quốc nếu dùng câu thành ngữ hồng nhan bạc mệnh này để diễn tả cuộc đời của họ thì cũng không quá đáng tây thi bị thả trôi sông vương chiếu quân uống thuốc đập tự vẫn vì phải gả liên tiếp cho nhiều người điêu thuyền xuất gia làm ni cô còn dương quý phi bị vua ban cho cái chết trong xã hội hiện đại thành ngữ hồng nhan bạc mệnh không còn đúng trong nhiều trường hợp ngược lại những kiểu nữ lại được ưu ái được mọi người ngưỡng mộ được thành công trong nhiều lĩnh vực vì vậy người ta thường ví von câu hồng nhan bạc mệnh thành hồng nhan bạc tỷ. Tuần sau, chúng ta sẽ tìm hiểu về thành ngữ ngựa quen đường cũ. Mến chào tạm biệt quý vị và các bạn.